Ok, chào mừng anh em quay lại với kênh Satan Gaming của mình nhé. Thì hôm nay mình sẽ làm video test cái thẻ tướng tinh UR mới cho anh em cùng xem luôn nhé anh em nhé. Thì đây, dây đen chính là người đầu tiên sở hữu cái thẻ tướng tinh UR này anh em ạ. Đấy, bởi vì là nick này đã đua top mấy event trước nên là cũng tích được cái mảnh ấy anh em. Đấy, thì anh em có thể gọi là sau này anh em đủ đổi thì anh em đổi ở trong này nhá. Đấy, 200 mảnh thì đổi được một cái. Thì nick này đã đổi cái con bộ chủ động này nhá anh em nhá. Đấy, con này tên là người sáng tạo tối thượng này. Đấy, với hai kỹ năng chủ động như này anh em ơi. Đấy, anh em chỉ cần đổi một thẻ là anh em sở hữu luôn được một cái con tướng tinh này rồi anh em ạ. Đấy, có thể thấy là đây, đổi một thẻ trong này là được rồi. Đấy, anh em thích con nào thì anh em đổi nhá. Đấy, 200 xu cho một thẻ anh em ạ. Đấy, cái này thì đua top thì những anh em cày chay thì đua nói chung là khá là mệt. Còn đấy, như mình trước thì 200 xu này là mình đổi thành 20k đèn rồi đấy anh em ạ. Ok chưa? Ok, thì cùng xem là cái con tướng tinh này đấy nó sẽ như thế nào nhá anh em nhé. Đây, đọc lại kỹ năng cho anh em xem một lượt này. Đầu tiên là kỹ năng chủ chiến này. Cứ cách 15 giây gây sát thương kỹ năng lên toàn bộ kẻ địch. Đấy, gây sát thương đánh thường, có thể bạo kích, đấy, sát thương liên kích, sát thương phản kích các kiểu. Đấy. Và sát thương bằng 1,8% HP tối đa của mục tiêu. Đấy. Sát thương lần này đều bỏ qua miễn sát thương. Đấy. Sau khi bắt đầu chiến đấu, thi triển ngay một lần, đồng thời khiến sát thương bạo kích cuối cùng, sát thương bạo kích đồng hành cuối cùng. Đấy, sát thương nói chung là các thể loại cuối cùng của địch giảm 9%. Đấy. Các thể loại sát thương bạo kích nhé anh em nhé. Đấy. Ok, và đi đây. Duy trì 5 giây không thể bị thanh tẩy. Đấy. Ok, nói chung là cũng được đấy. Còn cái dòng kỹ năng phụ chiến của nó thì đây, sau khi thi triển kỹ năng chủ chiến loại chủ động, khiến hiệu quả hồi phục HP của tất cả kẻ địch giảm 27%. Đấy, duy trì 5 giây. Thì ok, bây giờ mình sẽ test cái dòng kỹ năng phụ chiến trước anh em nhé. Đấy. Test trong cái bộ nào? Thì đây, test trong cái bộ người đá này nhá anh em nhé. Đấy. Thì ok, tạm thời thì mình sẽ bỏ con nào ra trước nhỉ? Con này đang 4 sao à? Ok, so sánh luôn với cái con này đi. Đấy, cái con kỹ năng chủ chiến cũng chủ động đây. Đấy. Hiện tại thì con này đang là khi thi triển kỹ năng chủ chiến loại chủ động sẽ giảm 1 giây thời gian cooldown của tất cả các kỹ năng chủ động và đồng thời tăng 16% sát thương kỹ năng của bản thân duy trì 3 giây. Đấy. Mình sẽ test cái bộ cũ này trước xong rồi sẽ thay cái con UR này vào nhé anh em nhé. Code 5 à? Code 5 có đủ không nhỉ? Đủ anh em nhé. Đấy. Ok, nhưng mà từ từ á, để thay cái con này vào trước rồi mình cùng test nhé anh em nhé. Đấy. Ok, thì cái bộ mà để đi công tanh thì mình sẽ chọn cái bộ như thế này nhé anh em nhé. Đấy, thì sẽ thay cái thần khí gọi là vòng ma thời không vào đi để cho có một chút gọi là có đam này kia, và cái này thì nó không liên quan gì đến kiểu tỷ lệ thi triển này kia. Nói chung là nó bổ sung một chút đam là được. Đấy, thú cưỡi và cánh thì cầm hai cái này nhá, hai cái free để test cho anh em dễ nhìn. Và đầu tiên sẽ dùng cái thẻ rớt này để đánh với em cai cầm một set từ thủ. Đấy. Ok, thì test trận đầu tiên là xem lượng đam của cái bộ tướng tinh có cái thẻ thần rớt này thì sẽ là như thế nào. Đấy, em cai thì thủ bằng xe mô tô này. Đấy, cánh mặt trăng này, và thần khí là vòng ma thời không nhá anh em nhá. Đấy, để xem là trận đầu thì dây đen sẽ gây được tầm bao nhiêu đam. Đấy, đây cũng không phải là gọi là một thần khí tấn công mạnh. Đấy, thú cưỡi và cánh thì cũng thế nên là lượng đam thì có lẽ sẽ không dứt được em cai, chỉ xem là em cai sẽ còn được tầm bao nhiêu máu nhá anh em nhá. Ok nha mày. Đấy, thì em cai thì trận đầu tiên đã còn có 40% máu thôi. Trận thứ hai để xem là trận này thì kết quả nó có khác mấy không nhá.
Ok nha mẹ. Đấy, thì nói chung là vẫn ở tầm 30 đến 40% máu, bởi vì cái lượng hồi phục của em cai là nó cũng khá là kinh, nên là đôi khi có cái nhịp nó hồi phục được hơi nhiều. Đấy. Bây giờ thì mình sẽ thay cái thẻ tướng tinh này thành cái thẻ UR nhá anh em nhá. Đấy, thì mình sẽ test cái dòng kỹ năng phụ chiến của nó. Đó chính là sau khi thi triển kỹ năng chủ động thì khiến hiệu quả hồi phục HP của tất cả kẻ địch giảm 27%, duy trì 5 giây và không thể bị thanh tẩy nhá anh em nhé. Đấy, để xem là cái lượng đam nó có sốc hơn ban nãy không. Đấy, tiện thể là coi như là so với cái thẻ thần rớt kia của anh em luôn. Ok nha mê. Có lẽ anh em đã vừa thấy một cái vòng ở trên đầu của em cai không? Đấy, đấy chính là hiệu ứng của cái kỹ năng bị động của thẻ tướng tinh UR đấy nhá anh em nhá. Đấy. Nói chung là nó hiện ra hiệu ứng luôn ở trên đầu của em cai luôn. Đấy. Khá là căng đấy nhở. Game làm hiệu ứng cho mấy cái thẻ UR này nhưng nói chung là cũng chất lượng ấy chứ, cho nó dễ nhìn luôn anh em ơi. Đây, ở trong vài cái nhịp gọi là cái thẻ đến xuất hiện thì gần như em cai không hồi phục kịp. Đấy. Lượng đam thì mình thấy là đã nhỉnh hơn là tầm 10% rồi đấy. Anh em ạ. Đấy, làm trận nữa nhá. Anh em cứ để ý là cái lúc cái vòng tím nó xuất hiện ấy thì em cai là hồi phục là nói chung là cũng hơi chậm nhá. Ok, đấy, lượng đam đã gây được thêm rất nhiều luôn anh em ơi. Anh em có thể thấy là em cai đã phải tụt xuống cái ngưỡng gọi là 20% máu anh em ạ. Đấy. Nói chung là đấy là dùng với một cái thần khí, nói chung là không phải một thần khí công tốt nhá anh em nhá. Đấy, nếu mà đi cùng một cái gọi là công tốt thì em cai nói chung là chết rất nhanh luôn. Đấy, sẽ hiếm có cái nhịp hồi máu anh em ạ. Đấy. Ok chưa? Thì bây giờ mình sẽ test cái thẻ này ở vị trí gọi là vị trí giữa đi. Xem cái dòng gọi là nếu mà cái dòng nó có hai dòng nhá, dòng đầu tiên là gây sát thương, và dòng thứ hai là giảm các loại sát thương bạo kích của kẻ địch. Đấy, dòng thứ hai đấy thì hợp cho anh em đánh nhau với thú, với nỏ, với yếc này kia, với diều này kia, nhưng mà mình thì cũng chưa có gọi là diễn viên nào để test cả nên là thôi. Đấy, test tạm với em cai là xem, test tạm cái dòng tấn công trước nha bạn, xem cái lượng đam của nó như thế nào nhé. Đấy, so với cái thẻ SSR này nhé. Đây thì mình sẽ test với thẻ của thần rớt trước này. Đấy. Tí mình sẽ test thẻ chủ động này nữa nha mấy. Chủ động loại SR này nữa. Đấy. Để xem là sẽ như thế nào. Đấy. Ok. Thì đây mình sẽ gọi là lên PK với em cai. Đấy, để xem là trận này cho cái thẻ UR làm chính thì xem nó có hiệu ứng gì nhá. Ui ôi, cái gì đây? Một đống mắt đã xuất hiện trên người của em cai. Đấy. Trông nhở, nhìn rực rỡ nhở. À, đấy là giảm kháng bạo của toàn bộ kẻ địch anh em ơi. À, giảm các thể loại đấy anh em ạ. Đấy, từng con đồng hành, đấy, bao nhiêu con đồng hành thì bằng đấy mắt luôn anh em ạ. Cả nhân vật chính là cũng dính luôn thì phải. Đấy, nói chung là khá là rực rỡ luôn. Còn để xem là lượng sát thương thì khi đến phút cuối thì sẽ được tầm bao nhiêu nhá anh em nhá. Đấy, nó có cái phần trăm 1,8% gì đấy. Trông nó hơi ít nhỉ. Đấy, nói chung là giảm sát thương bạo kích này thì mình nghĩ là nó sẽ là đánh nhau với Dorit khá là căng. Đấy, đánh nhau với thú anh em nhé. Ok, đấy, anh em có thể là nhìn thấy là lượng đam đã gọi là bị gọi là thấp đi rất nhiều. Đấy, máu của em cai nó không còn bị tụt xuống cái ngưỡng máu tử nữa anh em ơi. Đấy, cho cái thẻ này ra làm main chính thì thật sự anh em là kết hợp với bộ nào thì cũng bộ chủ động ấy thì không có cái bộ nào nó
nó đủ gánh theo cái thẻ này để gọi là anh em đi công cả. Đấy, chỉ phù hợp cho anh em gọi là đánh nhau với Dorit thì mình nghĩ là nhầm, đánh nhau với thú vương nhá anh em nhé. Đấy, đánh nhau với thú vương nỏ các kiểu ấy, tầm dây đen thì có gọi là thú vương tầm cỡ Dorit thì gọi là đánh qua đánh lại được. Đấy. Ok, đấy. Cái thẻ này thì nói chung là vẫn có sát thương nhưng mà nó không nhiều như cái bộ gọi là người đá được anh em ơi. Đấy, người đá làm main và cái thẻ này làm gọi là phụ thì nó là một cái bộ đi công nó khá là ok đấy anh em ạ. Đấy. Đây nhá. Bây giờ thì mình sẽ thử một bộ một cái thẻ khác đi. Một cái thẻ gọi là giảm tốc độ hồi phục của kẻ địch đi. Đấy. Thẻ như thế này để thêm test thêm một trận nữa để xem là liệu có đam không nhá anh em nhé. Đấy, có hôm thì anh em hỏi mình chưa test cái thẻ thần rớt kia thì mình đây tiện thì mình test cho anh em xem qua luôn đấy. Vừa mới thay đổi cái thẻ thần rớt ra đấy để so sánh với cái thẻ gọi là giảm tốc độ hồi phục kỹ năng của kẻ địch đây để xem là cái nào thì ok hơn nhé anh em nhé. Ok anh em ạ. Đấy, nói chung là cái máu của em cai là vẫn về ngưỡng tầm 40% thôi. Đấy, hai cái thẻ nó cũng không chênh lệch nhau lắm anh em ạ. Đấy. Ok, bây giờ mình sẽ thử một cái thẻ mà gọi là một cái bộ coi như là chủ động mà mình thấy là có thể sẽ nhiều đam nhất sẽ là tầm như thế này đi. Gọi kỹ năng chủ động UR đâu. Đây. Đấy, chủ động. À, khi anh em đã đeo hai con này thì cái bộ gọi là bộ tướng tinh của anh em đã tròn 11 cốt rồi. Đấy, anh em không thể đeo được thêm một cái thẻ màu tím nữa nhá, anh em nhá. Đấy. Và kỹ năng chủ động này, ví dụ mình chọn một cái thẻ màu tím khác là không được nhá anh em nhá. Chỉ có thể chọn một cái thẻ đấy, ba cốt này thôi anh em này. Đấy, thay một trong hai cái thì có thể được nha anh em nhá. Đấy, cái này thì tăng bao nhiêu phần trăm ấy nhỉ? 10% tốc độ đánh duy trì 5 giây. Đấy. Ok, mình nghĩ là bộ này sẽ là gọi là nhiều đam nhất đây. Giờ mình sẽ test thử lại một trận luôn để cho anh em xem là cái lượng đam của cái bộ như thế này nhá. Đấy, bởi vì là không thể sử dụng được cái thẻ màu tím nữa nên là mình sẽ không thể thay được cái dòng giảm hồi phục kỹ năng của kẻ địch vào. Ok, đấy, đã về còn tầm 20% máu. Nói chung là đi cùng với một cái thần khí nó không phải thần khí công lắm. Đấy, nên là anh em sẽ thấy gọi là máu của địch nó tụt từ từ thôi. Đấy. Ví dụ bây giờ mà đi cùng súng gấu đi. Đấy, bây giờ sẽ test bộ này đi cùng súng gấu nhá, xem là cái sức mạnh của nó đi. Đây, sẽ gọi là đi cùng với một thần khí đam thì nói chung là em cai xem là có dãy được không nhá. Đấy, cũng chưa đi phải một cái xe gì quá là căng, chỉ là đi cùng một cái súng gấu thôi anh em ơi. Ok, 32 giây thì em cai đã chết. Đấy. Thì bây giờ mình sẽ thử thay cái thẻ này ra để xem là
liệu bao nhiêu giây thì em cai sẽ chết khi đi cùng súng gấu nhé anh em nhé. Ok, đấy, khi thay ra, đấy, thay cái thẻ tướng tinh UR ra thì anh em có thể thấy là đã không chết luôn. Đấy, giờ thay lại nhá, bắn lại đi. Ok, vẫn là tầm còn tầm 28 giây. Đấy. Ok chưa anh em? Đấy, như thế thì là đã đủ để anh em thấy gọi là sự khác biệt giữa cái thẻ UR này và cái thẻ thần rớt kia rồi chứ anh em nhé. Đấy. Ok, đấy, đỡ phải tính nhiều. Thì bây giờ mình sẽ thôi tạm thời để như này đã. Mình sẽ test thử một trận với Dorit cho anh em xem cái thẻ này làm thẻ chính giữa nhá, anh em nhé. Ok, thôi chỉnh lại set bem tanh đã. Đấy, ok. Bây giờ để xem set đánh với Dorit như thế nào đây. Đây là một set đánh với Dorit thì nói chung là cầm xe. Đánh với thú thì cầm xe nó không căng lắm nhỉ. Nói chung là anh em có thể cầm luôn con này. Triệt tiêu lẫn nhau luôn là coi như là hai bên đều cởi trần luôn nhá. Đấy, thì sẽ không có không ai có gọi là cái dòng bút từ xe cả. Đấy, còn con xe 5 sao này thì cũng căng đấy nhưng mà nó đánh nhanh với Dorit thì nhiều khi là Dorit nó sốc căng hơn anh em ơi. Đấy, thôi được rồi mình sẽ thử con sư tử này nhá. Và đây cánh này thì cũng ok rồi này. à, Đây mình sẽ đổi một cái bộ khác đi để xem mà trong nick này còn cái bộ nào khác nữa không vậy. Đây sẽ thẻ UR làm bên chính này. Đấy, loại kỹ năng thì mình sẽ chọn loại chủ động để xem nào. Trong này thì có một cái con khiên này. Đấy, loại kỹ năng loại chủ động thì hình như là sẽ không thể chọn được con này không? À, có thể chọn. Đấy. Ok. Đây, hoặc có thể là con này nha anh em nhé. À, con này thì không thể chọn được. À, vẫn đủ à? Được. Ok. Bộ này thì sẽ này. Bộ này thì sẽ gọi là giảm lại không không cho kéo xuống nữa. Cái game này. Đây, bộ này đầu tiên sẽ giảm 9% sát thương bạo kích của mục tiêu nhá, anh em nhá. Đấy, sát thương bạo kích cuối cùng của đồng hành này. Đấy. Tiếp đến giảm 10% tấn công của mục tiêu này. Tiếp đến là một cái khiên. Ok chưa anh em? Đấy, nếu anh em không thích thì anh em có thể tiếp tục chơi thể loại giảm tiếp thì anh em có thể giảm tốc độ hồi phục năng lượng của kẻ địch. Đấy, ok chưa? Một cái khiên là mình nghĩ cũng ok đấy. Ok, thì đây là bộ kỹ năng mà dây đen đã chọn thì mình sẽ đánh luôn bộ này đi. Đấy, còn mình sẽ chọn lại cái con sư tử này nhá, anh em nhá. Để đánh thử với Dorit xem sẽ như thế nào đây. Base của set này thì hiện tại là 6k2 kháng bạo này, 5k7 HP, bộc phá liên kích 93%, đồng hành giảm sát thương 87% nhá, anh em nhá. Ok chưa? Bây giờ sẽ vào trong danh làm trận với Dorit để xem là ai thắng ai thua. Ok. Đây thì Dorit đang để một set 41 tỷ tấn công. Đấy. Sát thương đồng hành của Dorit thì gọi là siêu cao luôn anh em ạ. Đấy. Sát thương đồng hành đâu nhỉ? 3.900. Đấy. Đến từ gọi là thức tỉnh rất nhiều luôn đấy. Ok. Thú cưỡi và thức tỉnh các kiểu này.
Nói chung là một ác đầu tư khá là nhiều. Làm trận nhá. Ok, đã giảm nói chung là liên kích các kiểu của kẻ địch đi rồi này. Đấy. Hai bên tự gọi là cất thú cưỡi đi rồi nhá anh em nhá. Hai bên đều tự cất thú cưỡi đi. Đấy. Ok, đã nụm được Dorit nhá. Đấy. Ok, nói chung là cũng gọi là đánh là cũng tùy anh em lựa chọn đồ đạc thôi. Đấy, anh em biết đối thủ chơi gì thì anh em có đồ đạc thì anh em chọn luôn thế cũng được. Đấy. Bởi vì cái con xe này thì nó cộng khá nhiều chỉ số và nó cũng giảm khá nhiều chỉ số của địch, nên là mình mang vào tự triệt tiêu của Dorit luôn thì nó sẽ gọi là ok luôn nhá anh em nhá. Đấy. Đấy, và có thể là thêm cái set này nữa, nói chung là giảm thẳng vào lượng đam của Rorit rồi. Đấy, nói chung là khá là ok rồi. Đấy, ok, video của mình đến đây là kết thúc nhá. Đấy, anh em nào có nhu cầu cần build up hoặc là đổi hệ mà gặp khó khăn hay gì thì nhớ liên hệ qua mình nhá. Ok, cảm ơn anh em đã xem.